Bây giờ mình sẽ bật lên và test thử nhé. Khá là khỏe mọi người ạ. Đây. Khá là khỏe. Xin chào cả mọi người đã quay trở lại với video tiếp theo mình. Thì ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cả mọi người cách chế tạo một cái máy hút bụi siêu mạnh nha. Thì các dụng cụ mọi người cần một tấm sắt hoặc một tấm tôn. Đây mình sử dụng cái mặt sau của ấm ly. Đây mình sử dụng một ống nhựa 75. Đây. Và một chiếc motor 18V. Motor 365S, một chiếc bút nến, một ống 27, một đoạn ống 21 và các dụng cụ như cưa và tua vít và kéo kìm. Ok, thì bây giờ mình sẽ bắt tay vào làm nhé.
đã hướng dẫn cả mọi người chế tạo máy hút bụi cầm tay mini thành công. Đấy, rất là đơn giản. Đây mình sử dụng nguồn 12V 30A để test cái máy hút bụi này. Ok, mình đã nối dây sắn vào. Bây giờ mình sẽ bật lên và test thử nhé. Khá là khỏe mọi người ạ. Đây, khá là khỏe. Ok, vậy là mình đã chế tạo xong máy hút bụi cầm tay mini. Mọi người thấy video này hay cho mình một like, một đăng ký kênh nhé, nhớ bật chuông để cập nhật những video mới nhất từ mình nhé.